Xin chào tất cả các bạn. Hãy tưởng tượng một ngày đẹp trời, bạn thức dậy và bấm công tắc đèn, không sáng, cầm ra điện thoại, không có gì xảy ra, wifi cũng không còn nhấp nháy ánh đèn nữa. Ôi thôi, thế là mất điện rồi. Điện, một thứ đã quá quen thuộc trong đời sống của chúng ta. Khi thiếu nó chỉ một ngày, thậm chí một vài giờ đồng hồ thôi, cũng làm ta bứt rứt hết cả lên rồi. Vậy điện đến từ đâu? Và tại sao điện lại mất? Hôm nay, chúng ta hãy cùng Miss Bamboo, người kể chuyện xanh với chuyên môn trong lĩnh vực carbon và năng lượng, tìm hiểu thêm về chủ đề này nhé. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu sơ qua về dòng điện đã. Dòng điện chính là dòng chuyển động của các hạt electron, những hạt tí hon mang điện, trong dây dẫn. Chúng ta không nhìn thấy dòng điện bằng mắt thường, nhưng nó làm được rất nhiều việc, từ thắp sáng bóng đèn, sạc điện thoại, chạy wifi, chạy điều hòa, phục vụ cho đời sống của con người. Và ắt hẳn ai cũng biết, điện được sinh ra từ nhà máy điện. Một nhà máy điện có 3 thành phần chính: nguồn năng lượng, tua bin và máy phát điện. Nguồn năng lượng là đầu vào để làm tua bin quay. Nó có thể là than, khí để đun nước tạo thành hơi nước giúp quay tua bin, hoặc từ chính sức nước hoặc sức gió đẩy trực tiếp vào cánh quạt của tua bin. Khi tua bin quay, nó sẽ làm quay một trục nối với máy phát điện. Có 2 phần chính trong máy phát điện, một là nam châm hoặc điện từ, và 2 là cuộn dây đồng. Trục quay của tua bin làm nam châm quay quanh cuộn dây, tạo ra một dòng điện chạy trong cuộn dây. Đây chính là ứng dụng của định luật cảm ứng điện từ Faraday, một nguyên lý quan trọng giúp sinh ra điện năng trong hầu hết các nhà máy điện hiện nay. Vậy là chúng ta đã hiểu điện đến từ đâu. Tiếp theo, Miss Bamboo sẽ giới thiệu cho các bạn về điện áp và trạm biến áp. Chúng ta không thể nhìn thấy dòng điện, nên hãy so sánh chúng với dòng nước nhé. Nếu dòng điện trong một dây dẫn hoạt động tương tự như một dòng nước trong một ống nước, thì điện áp giống như áp suất nước trong ống dẫn đó vậy. Điện áp cao, thấp cũng giống như lực nước mạnh, nhẹ. Và trạm biến áp giúp thay đổi điện áp, giống như một van điều chỉnh giúp thay đổi lực nước. Trong thực tế, điện mới sinh ra ở nhà máy có điện áp trung bình hoặc thấp, tương tự như một dòng nước còn yếu. Để điện được truyền xa qua dây điện, trạm biến áp giúp tăng điện áp lên cao thế, từ 110 kV đến 220 kV, như việc tăng lực nước trong ống dẫn. Trước khi đến nhà dân, trạm biến áp cần hạ áp xuống mức 110V đến 220V, tương tự như vặn nhỏ lực nước xuống để đảm bảo an toàn, phù hợp với các thiết bị điện trong gia đình. Hành trình này được gọi là hệ thống truyền tải và phân phối điện, một hành trình cực kỳ cần thiết với đời sống của mỗi chúng ta. Bây giờ, chúng ta sẽ quay trở lại câu hỏi đầu tiên của video. Vì sao mất điện? Việc mất điện có thể đến từ nhà máy điện, do thiếu nguồn năng lượng như than, gió, nước, sự cố máy móc trục trặc, hay hệ thống cần được bảo trì. Lý do tiếp theo có thể đến từ hệ thống truyền tải và phân phối điện. Mưa bão, giông tố, cây ngã đổ làm đứt dây điện hoặc đánh trúng trạm biến áp, dẫn đến việc cúp điện cả khu vực một vài tiếng. Nhưng nếu điện chỉ mất ở mỗi nhà bạn thôi, thì nguyên do có thể là quá tải, tức là có quá nhiều thiết bị điện đang được sử dụng cùng một lúc, hoặc khi có dòng điện chạy qua quá nhanh và quá mạnh trong dây dẫn, cầu chì, thiết bị bảo vệ mạch điện sẽ tự động ngắt để tránh gây cháy nổ. Điện không tự nhiên mà có. Mỗi giây có điện là một cuộc phối hợp ăn ý giữa hàng trăm thiết bị và hàng ngàn km dây dẫn. Mất điện có thể xảy ra ở bất kỳ mắt xích nào. Vậy là video hôm nay đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này, hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những video thú vị và bổ ích hơn nhé. Trong những video tiếp theo, Miss Bamboo sẽ cùng bạn khám phá từng loại năng lượng giúp quay tua bin. Hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ tối thứ Bảy hàng tuần tại Miss Bamboo, kiến thức xanh.